Bạn có bao giờ thua lỗ chỉ vì bạn quá tin tưởng, tin vào hệ thống của mình, tin vào một kèo chắc thắng, tin vào nhận định đúng như lần trước, nhưng rồi chỉ một cú nến ngược là tất cả tan tành. Trong trading, niềm tin có thể nâng bạn lên đỉnh cao hoặc đẩy bạn xuống đáy vực. Và điều nghịch lý là chính khi bạn nghĩ mình chắc chắn nhất, lại là lúc bạn dễ tổn thương nhất. Chào bạn đến với Ngậm Trading, nơi chúng ta không chỉ phân tích thị trường mà còn soi chiếu chính mình. Tại đây, bạn sẽ không tìm thấy các tín hiệu mua bán, nhưng bạn có thể tìm lại sự sáng suốt. Bởi vì sâu thẳm đằng sau mỗi cú click chuột là một niềm tin đang dẫn đường. Câu hỏi là, niềm tin đó đến từ đâu? Và liệu nó có đáng để bạn đặt cược cả cuộc đời giao dịch của mình? Khi niềm tin là tất cả và cũng là không gì cả. 1. Niềm tin là nền móng của mọi hành động giao dịch. Chúng ta không bao giờ vào lệnh nếu không có niềm tin vào một mô hình, niềm tin vào chỉ báo, niềm tin vào trực giác. Nhưng điều bạn cần hiểu là niềm tin không phải là sự thật. Nó chỉ là cách tâm trí bạn lấp đầy khoảng trống giữa hiện tại và kết quả mong đợi. Hầu hết trader không nhận ra họ không giao dịch trên biểu đồ, mà họ giao dịch trên bản đồ niềm tin trong tâm trí mình. Một mô hình vai đầu vai có thể là cơ hội vàng với bạn, nhưng chỉ là vết mực loang vô nghĩa với người khác. Chính niềm tin đã thổi hồn vào những đường vẽ. 2. Niềm tin hình thành từ trải nghiệm, nhưng bị bóp méo bởi ký ức. Tâm trí con người không ghi lại dữ kiện, mà ghi lại cảm xúc. Vì vậy, mỗi lệnh thắng hay thua đều để lại một dấu vết sâu đậm. Qua thời gian, bạn xây dựng hệ thống không chỉ bằng kiến thức, mà bằng cảm xúc tích lũy. Vấn đề là trí nhớ không khách quan. Nó chọn lọc, tô vẽ, phóng đại. Bạn nghĩ mình đang tin vào logic? Không, bạn đang tin vào một phiên bản đã được tâm trí chỉnh sửa qua năm tháng. Đây là lý do vì sao nhiều trader vẫn lặp lại cùng một sai lầm, dù họ đã biết trước điều đó. 3. Khi niềm tin bị giam trong hộp kín và sự sáng suốt bị đánh đổi. Một hệ thống tốt có thể trở thành nhà tù nếu bạn giam mình trong nó. Nhiều trader từng thành công rồi bỗng sụp đổ. Không phải vì hệ thống hỏng, mà vì họ không thể điều chỉnh niềm tin. Trong thiền định, người ta học cách quan sát suy nghĩ, không bám chấp, không đánh giá. Trong trading, bạn cũng cần làm tương tự với niềm tin của mình. Hãy tự hỏi, mình đang tin điều này vì nó đúng hay vì nó khiến mình thấy an toàn? Mình đang cố thủ với lệnh thua này vì logic hay vì cái tôi không muốn sai? 4. Tư duy linh hoạt. Niềm tin cần được lột xác liên tục, thị trường là dòng chảy không ngừng. Vậy tại sao bạn lại kỳ vọng một niềm tin cũ sẽ luôn đúng trong môi trường mới? Như cơ thể cần thải độc, tâm trí trader cũng cần giải phóng niềm tin cũ định kỳ. Đây không phải là thiếu kiên định, mà là tỉnh thức. Bạn không từ bỏ hệ thống, bạn chỉ không để bản thân bị đóng khung bởi nó. Hành trình giao dịch không phải là tích lũy các niềm tin vững chắc, mà là sự thanh lọc những gì không còn phù hợp. 5. Kết nối với thiền định. Quan sát niềm tin như một đám mây. Người thực hành thiền không cố loại bỏ suy nghĩ, họ chỉ quan sát chúng trôi qua. Trader tỉnh thức cũng làm vậy với niềm tin. Quan sát mà không đồng hóa. Lắng nghe mà không dính mắc. Điều chỉnh mà không phán xét. Thị trường sẽ luôn biến đổi. Chỉ có người quan sát sâu sắc bên trong mình mới có thể điều chỉnh nhanh chóng mà không đánh mất bản chất. Niềm tin có thể là ngọn hải đăng, nhưng cũng có thể là bóng ma kéo bạn lạc lối. Nó có thể nâng bạn lên hoặc dìm bạn xuống, tùy vào cách bạn đối xử với nó. Hãy nhớ, niềm tin không nên là thứ để giữ chặt, mà là thứ để quan sát. Giống như trong thiền, bạn không phải là suy nghĩ, bạn cũng không phải là niềm tin. Bạn là người quan sát, là trader tỉnh thức. Niềm tin và chiếc mặt nạ của kiến thức. Bạn càng biết nhiều, bạn càng dễ mắc kẹt. Trong giao dịch, có một loại ảo tưởng nguy hiểm nhất, đó là ảo tưởng rằng mình đã biết đủ để không thua. Nhưng thị trường không sụp đổ bạn vì thiếu kiến thức. Nó đánh gục bạn vì những niềm tin ẩn sau lớp vỏ kiến thức đó. Và điều đau đớn là chính những thứ từng giúp bạn thành công lại có thể là nguyên nhân khiến bạn rơi xuống vực thẳm sau này. Khi niềm tin mượn danh kiến thức để điều khiển bạn. 1.
Kiến thức không phải là sức mạnh nếu bạn không hiểu mình tin vào điều gì. Có một câu nói rất phổ biến, kiến thức là sức mạnh. Nhưng trong giao dịch, kiến thức không phải là sức mạnh, mà là con dao hai lưỡi. Nếu bạn tin tưởng tuyệt đối vào điều mình học được mà không biết bối cảnh, giới hạn hoặc điều kiện áp dụng, bạn đang không dùng kiến thức, bạn đang bị niềm tin điều khiển qua kiến thức. Hãy thử nghĩ lại, bạn từng học được mô hình nào đó cực kỳ hiệu quả. Bạn từng nghe một nguyên lý xác suất có vẻ không thể sai. Bạn từng backtest một hệ thống với hàng trăm lệnh. Và rồi, bạn mặc định, nó sẽ tiếp tục đúng. Từ đây, bạn giao dịch không còn là sự hiện diện, mà là sự phán đoán theo ký ức. 2. Niềm tin tra hình dưới vỏ bọc khoa học. Trader hiện đại có vô vàn công cụ, dữ liệu và chỉ báo. Nhưng điều nguy hiểm là, càng nhiều dữ liệu, bạn càng dễ tìm thấy thứ xác nhận niềm tin có sẵn. Đây là cái bẫy gọi là confirmation bias, thiên lệch xác nhận. Bạn không còn phân tích thị trường. Bạn sàng lọc thị trường để tìm cái bạn muốn tin là đúng. Bạn từng nghĩ rằng volume giảm tức là giá chuẩn bị đảo chiều, RSI quá bán là điểm vào tốt. Đây là mô hình tam giác nên breakout sẽ mạnh. Nhưng sự thật là gì? Bạn không thấy thị trường, bạn thấy niềm tin của mình phóng chiếu lên thị trường. 3. Cái tôi tri thức, kẻ thù thầm lặng của nhà giao dịch. Một trong những rào cản lớn nhất khiến trader không thể tiến xa hơn là cái tôi trí thức. Bạn từng học quá nhiều, từng đúng quá nhiều, từng giỏi quá sớm. Và chính điều đó khiến bạn khó chấp nhận khi thị trường phản bác bạn. Không phải vì bạn không có giải pháp, mà vì bạn không thể buông bỏ niềm tin rằng mình đã biết đủ. Cái tôi này khiến bạn gồng lệnh sai vì không chịu thừa nhận phân tích trước đó có thể sai. Không chịu học thêm vì sợ lộ ra là mình chưa đủ giỏi. Không dám đổi hệ thống vì sợ thấy mình bất nhất. Trader thiền định, biết mà không dính mắc. Trong thiền, bạn học cách nhìn mọi thứ trôi qua mà không bám vào nó. Bạn vẫn thấy suy nghĩ, nhưng không đồng nhất với chúng. Bạn vẫn hiểu vấn đề, nhưng không bị chúng kiểm soát. Trong giao dịch, biết mà không dính mắc là kỹ năng tối cao. Bạn vẫn học mô hình, vẫn phân tích dữ liệu, vẫn có chiến lược, nhưng bạn không còn tin mù quáng vào những thứ đó. Bạn không đánh đổi sự sáng suốt chỉ để giữ lấy cái đúng từ quá khứ. Bạn dám đứng trong hiện tại với một tâm trí mới mẻ. Và đó chính là sự tỉnh thức. 5. Buông bỏ kiến thức chết để sống động trong thị trường. Thị trường là sinh thể sống, còn kiến thức là khối đá. Nếu bạn cứ bám vào đá, bạn sẽ bị dòng nước cuốn đi. Nhưng nếu bạn học cách bơi cùng dòng nước, quan sát, thích nghi, cảm nhận, bạn mới thật sự giao dịch. Kiến thức chết là những công thức bạn áp dụng máy móc, không đặt lại câu hỏi. Kiến thức sống là những gì bạn hiểu qua trực nghiệm, linh cảm tỉnh thức và chấp nhận vô thường. Và sự khác biệt này tạo nên khoảng cách giữa một trader sống sót và một trader bị thị trường nhấn chìm. Trong trading, cái bạn biết không nguy hiểm bằng cái bạn nghĩ rằng mình biết. Niềm tin núp bóng kiến thức là con dao sắc bén, cắt đứt sự linh hoạt, sự nhạy bén và cả sự khiêm tốn. Muốn tiến xa, bạn phải học cách buông bỏ chính những gì từng làm bạn thành công. Vì đó là bước đầu tiên để bạn trở thành một trader thực sự trưởng thành. Và niềm tin và trò chơi của cảm xúc, khi lòng tin trở thành sự bám víu. Có những lúc bạn giữ lệnh thua, không phải vì tín hiệu kỹ thuật, mà vì bạn tin rằng thị trường phải đảo chiều. Bạn tin vì bạn không muốn mình sai. Và niềm tin đó được sinh ra từ nỗi sợ, từ sự tổn thương, từ cái tôi. Trading không chỉ là cuộc chơi của chiến lược, mà là trò chơi của cảm xúc mang hình hài của niềm tin. Nếu bạn không nhận ra điều này, bạn sẽ chiến đấu không ngừng với một kẻ thù ẩn trong chính mình. Khi niềm tin không còn là ánh sáng, mà là cái bóng của cảm xúc chưa tiêu hóa. 1. Niềm tin cảm xúc. Khi bạn tin vì bạn muốn tin, một niềm tin thuần lý trí sẽ dễ điều chỉnh. Nhưng một niềm tin được xây trên cảm xúc thì trở nên cố chấp. Bạn có thể tin rằng thị trường sắp hồi sau cú sập mạnh vì bạn sợ mất thêm. Tin rằng hệ thống của bạn vẫn ổn, dù lỗ liên tục vì bạn không muốn đối diện với sai lầm. Tin rằng mình là trader giỏi chỉ vì một chuỗi thắng may mắn vì bạn thiếu sự công nhận từ bên trong.
Tâm lý giao dịch không chỉ là quản trị rủi ro, mà là sự chữa lành các niềm tin sai lệch đến từ vết thương chưa được thấy rõ. 2. Sự bám víu vào niềm tin, bản năng sinh tồn của tâm trí. Tâm trí con người không ưa sự mơ hồ. Chúng ta ghét sự không chắc chắn. Vì vậy, trong một thế giới biến động như trading, niềm tin trở thành cái phao bám víu. Bạn thà tin sai còn hơn không có gì để tin. Thà bám vào một niềm tin mòn cũ, còn hơn đối diện với sự thật rằng mình không biết điều gì đang xảy ra. Nhưng chính sự bám víu này khiến bạn mù mờ. Bạn không còn giao dịch thực tại, mà giao dịch qua lăng kính méo mó do cảm xúc điều khiển. 3. Niềm tin bị tổn thương, vòng lặp cảm xúc không hồi kết. Một cú thua đau có thể khiến bạn mất niềm tin vào bản thân, vào hệ thống, thậm chí vào thị trường. Nhưng điều đáng sợ hơn là, sau tổn thương đó, bạn hình thành một lớp niềm tin mới để tự bảo vệ mình. Chẳng hạn, thị trường là thứ không thể tin được. Mình luôn là kẻ thua cuộc. Giao dịch là may rủi thôi. Những niềm tin này tưởng là sự thật, nhưng thật ra chỉ là lớp giáp cảm xúc chưa lành. Bạn bắt đầu phòng thủ, giao dịch trong sự dè chừng, phản ứng thay vì sáng suốt. Tâm trí không còn mở mà bị khóa trong sợ hãi. 4. Thiền định. Nghệ thuật nhìn thấu cảm xúc để tháo gỡ niềm tin lệch hướng. Thiền không phải là ngồi yên cho tâm trí trống rỗng, mà là học cách quan sát chính mình khi cảm xúc trồi lên. Với trader, điều này đặc biệt quan trọng. Khi bạn học cách quan sát cơn sợ lỗ, cảm giác hối hận, nỗi thất vọng hay lòng tham khởi lên sau một cú thắng, bạn sẽ thấy mọi cảm xúc đều đang tạo ra niềm tin ngầm. Chúng điều khiển hành vi bạn mà bạn không hề biết. Bạn không chỉ vào lệnh, bạn đang phản ứng từ một nỗi đau trong quá khứ. 5. Buông bỏ niềm tin cũ, mở lối cho niềm tin tỉnh thức. Một niềm tin sinh ra từ cảm xúc chưa được quan sát kỹ chỉ là ảo ảnh. Nhưng một niềm tin được rèn luyện qua quan sát tỉnh thức, qua kinh nghiệm nội tâm sẽ trở thành cột trụ vững vàng. Điều kỳ lạ là bạn càng bám vào niềm tin cũ, bạn càng loay hoay. Nhưng khi bạn cho phép mình buông tay, sự sáng suốt bắt đầu hiển lộ. Buông không phải là bỏ. Buông là để nhìn lại và chọn lại một cách có ý thức hơn. Niềm tin, nếu không được soi sáng bằng sự tỉnh thức, sẽ trở thành nhà tù do chính cảm xúc dựng lên. Và bạn, người trader đang tìm đường, sẽ mãi mắc kẹt trong những bức tường vô hình của chính mình. Hãy nhớ, thị trường không bao giờ phản bội bạn. Chỉ có niềm tin chưa được hiểu rõ mới làm điều đó. Và bạn luôn có thể bước ra khỏi vòng lặp nếu bạn đủ dũng cảm để nhìn vào trong. Niềm tin và bản ngã, khi cái tôi muốn đúng hơn là muốn thắng. Bạn có bao giờ giữ lệnh quá lâu chỉ vì bạn muốn chứng minh mình đúng? Bạn từng gồng lỗ chỉ để bảo vệ một nhận định hơn là bảo vệ tài khoản. Khi niềm tin bắt tay với cái tôi, chúng tạo ra một vị tướng mù ra trận, đầy tự tin nhưng không còn khả năng quan sát thực tại. Trong trading, bạn không cần phải đúng. Bạn chỉ cần sáng suốt. Nhưng đáng buồn là chính cái tôi luôn khiến ta đánh đổi sự sáng suốt chỉ để giữ lấy sự tự hào. Khi bản ngã biến niềm tin thành vũ khí chống lại chính bạn. 1. Cái tôi, đồng minh của niềm tin mù quáng. Cái tôi ego trong giao dịch không hẳn là sự kiêu ngạo, nó là sự bám víu vào danh tính. Tôi là người phân tích giỏi, tôi không thể sai, tôi phải chứng minh điều mình tin là đúng. Một khi bạn đính với danh tính đó, bạn bắt đầu bóp méo thị trường để nó phù hợp với niềm tin của bạn. Bạn không còn đọc biểu đồ, bạn đọc kỳ vọng của mình về biểu đồ. 2. Niềm tin bị giam trong bản ngã, cái bẫy của sự khẳng định. Niềm tin tự do có thể được điều chỉnh, nhưng niềm tin gắn với bản ngã sẽ trở nên không thể sai. Bạn từng phân tích BTC sẽ tăng. Dù giá đang lao dốc, bạn vẫn tin vào phân tích gốc. Không phải vì mô hình còn đúng, mà vì bạn không chịu được cảm giác bị sai trước người khác hoặc chính mình. Đó không còn là trading. Đó là chiến trường tâm lý giữa cái tôi và sự thật. Bản ngã trong trading hiện ra thế nào? Một vài biểu hiện rất thường gặp: không đặt stop loss vì bạn tin rằng mình sẽ xử lý kịp. Gồng lệnh thua vì bạn tin thị trường phải quay đầu để chứng minh bạn đúng. Không ghi lại nhật ký vì bạn không muốn đối diện với lỗi sai.
không học cái mới vì bạn đã đủ kinh nghiệm. Bạn thấy không, tất cả đều là biểu hiện của niềm tin phục vụ cái tôi, chứ không phục vụ kết quả khách quan. 4. Tư duy thiền định. Tách mình ra khỏi niềm tin ăn bản ngã. Trong thiền, có một khái niệm cốt lõi. Bạn không phải là suy nghĩ của mình. Trong trading, điều tương đương là bạn không phải là niềm tin của mình, cũng không phải là kết quả giao dịch. Bạn chỉ đơn giản là người quan sát tâm trí muốn đúng, quan sát cảm xúc khi bị thị trường sỉ nhục, quan sát cái tôi đang tìm cách bào chữa. Khi bạn quan sát được, bạn không còn bị điều khiển. 5. Trading không phải là nơi để đúng, mà là nơi để sống sót. Thị trường không trả tiền cho bạn vì bạn đúng. Thị trường chỉ trả cho bạn vì bạn quản lý được sự sai. Một trader giỏi không phải người có hệ thống không bao giờ sai, mà là người có khả năng buông bỏ một niềm tin khi nó không còn phù hợp. Để làm được điều đó, bạn cần thái độ khiêm tốn, chấp nhận rằng mình luôn có thể sai. Kỷ luật nội tâm, không dính vào kết quả hay nhận định. Tâm tĩnh lặng, đủ để nghe thấy sự thật giữa nhiễu loạn cảm xúc. 6. Buông bỏ đúng sai, chọn sự sáng suốt. Điều làm nên một trader tỉnh thức là anh ta không cần phải đúng để cảm thấy có giá trị. Anh ta chỉ cần sáng suốt và linh hoạt để tiếp tục con đường. Khi bạn không cần chứng minh gì với ai, kể cả chính mình, bạn có thể buông lệnh sai mà không khổ sở. Bạn có thể học từ sai lầm mà không xấu hổ, và bạn có thể thắng mà không tự mãn. Đó là sự tự do đích thực trong giao dịch. Niềm tin, khi gắn liền với bản ngã, sẽ trở thành gông cùm. Bạn tưởng mình đang kiểm soát thị trường, nhưng thực ra bạn đang bị điều khiển bởi một mong muốn được công nhận là đúng. Buông bỏ mong muốn đó, bạn không trở nên yếu đuối. Ngược lại, bạn trở thành một trader tự do, bản lĩnh và tiến hóa không ngừng. Sức mạnh tái sinh của trader giác ngộ. Sau tất cả những lệnh thắng và thua, sau bao nhiêu lần xây dựng rồi sụp đổ hệ thống, có một câu hỏi bạn không thể né tránh. Rốt cuộc, điều gì khiến bạn vẫn tiếp tục ngồi xuống và giao dịch? Nếu câu trả lời là vì tôi tin, thì hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá. Niềm tin nào thật sự dẫn bạn đến tự do, và niềm tin nào đang kéo bạn xuống đáy sâu mà bạn không hề nhận ra? Hành trình chuyển hóa niềm tin từ bản năng sang giác ngộ. 1. Từ niềm tin bản năng đến niềm tin tỉnh thức. Khi mới vào nghề, bạn tin vào lời người khác. Sau một thời gian, bạn tin vào hệ thống. Lâu hơn nữa, bạn tin vào bản thân. Nhưng đó chưa phải là niềm tin tỉnh thức. Niềm tin tỉnh thức chỉ xuất hiện khi bạn biết rõ điều mình đang tin vào và tại sao. Bạn không còn giao dịch theo phản xạ. Bạn không còn phản ứng khi lệnh đi ngược. Bạn dừng lại, quan sát nội tâm và giao dịch từ một nơi tĩnh lặng bên trong. 2. Niềm tin tỉnh thức là gì? Đó là niềm tin không đến từ sự khẳng định, mà đến từ trải nghiệm trực tiếp. Bạn không còn bám víu vào phải đúng hay phải thắng. Bạn tin vào khả năng điều chỉnh của chính mình. Bạn tin rằng mỗi lệnh đều là một phần của chuỗi xác suất. Sai không có nghĩa là tệ, mà là cần thiết để điều chỉnh. Thị trường không phản bội, nó chỉ phản chiếu lại sự thiếu sáng suốt tạm thời. Niềm tin đó không ồn ào, không cứng nhắc. Nó tĩnh như nước, nhưng có sức mạnh xuyên thấu mọi biến động. 3. Làm thế nào để xây dựng niềm tin tỉnh thức? Thiền định là con đường. Không phải để bạn tâm linh hóa trading, mà để bạn làm trong sạch lại không gian nội tâm trước mỗi quyết định. Một trader thực hành thiền đều đặn sẽ nhận diện nhanh hơn các cảm xúc bám víu, thoát khỏi mô thức lặp lại, thua tức, gấp thép, cháy. Đặt câu hỏi sâu hơn, tôi đang vào lệnh từ sự sáng suốt hay từ tổn thương? Từng buổi thiền, từng hơi thở tỉnh thức giúp bạn làm mới lại niềm tin, để bạn không còn giao dịch theo tâm trí cũ. 4. Niềm tin tỉnh thức và sự tự do nội tâm trong trading. Khi bạn buông bỏ nhu cầu phải thắng mọi lúc, bạn không trở nên yếu đuối, mà trở nên mạnh mẽ hơn. Bởi vì bạn có thể cắt lỗ mà không đau. Bạn có thể chờ thị trường mà không sốt ruột. Bạn có thể thua liên tiếp mà không hoài nghi bản thân. Đó là tự do nội tâm đích thực. Và chính điều đó mới giúp bạn duy trì được sự nhất quán, thứ mà 90% trader ngoài kia không thể giữ lâu dài.
5. Từ niềm tin cá nhân đến niềm tin cộng hưởng. Niềm tin tỉnh thức không dừng ở bạn. Khi bạn thật sự vững vàng, bạn sẽ lan tỏa sự bình an đó ra môi trường xung quanh. Đội nhóm bạn giao dịch cùng cảm thấy an toàn. Học trò bạn cảm thấy được truyền cảm hứng. Và cộng đồng bạn góp mặt trở nên sáng suốt hơn nhờ tấm gương tỉnh thức mà bạn sống mỗi ngày. Bạn không còn là một trader đơn độc, bạn trở thành trụ cột của sự minh triết trong thế giới đầy hỗn loạn. 6. Trading như một hành trình tu tập. Nếu bạn đã đi xa đến đây, bạn hẳn đã nhận ra trading không phải là nơi để chứng minh cái tôi. Nó là con đường rèn luyện nội tâm. Mỗi lệnh giao dịch là một cơ hội để bạn quan sát lại mình, điều chỉnh niềm tin, mở rộng sự sáng suốt, và đến một lúc nào đó, bạn không còn giao dịch để thắng hay thua. Bạn giao dịch như một người tỉnh thức sống trọn từng khoảnh khắc. Niềm tin có thể đưa bạn đến đỉnh cao hoặc khiến bạn rơi vào vực sâu. Điều khác biệt không nằm ở niềm tin ấy đúng hay sai, mà nằm ở cách bạn nhận diện, quan sát và điều chỉnh nó. Nếu bạn có thể biến niềm tin thành công cụ thay vì thần tượng nó, nếu bạn có thể đi xuyên qua nỗi sợ, cái tôi, tổn thương và kỳ vọng, thì bạn không chỉ là một trader thành công, bạn là một trader giác ngộ. Hành trình trading là hành trình đi về phía trong. Mỗi lệnh không chỉ là sự lên xuống của giá, mà là lời mời gọi bạn hiểu rõ hơn về chính mình. Nếu loạt video này đã đánh động một phần nào đó trong tâm trí bạn, hãy comment chia sẻ điều sâu sắc nhất bạn nhận ra. Và đừng quên đăng ký kênh Ngẫm Trading để cùng nhau tiếp tục hành trình giao dịch như một cách sống tỉnh thức, vững chãi và đầy minh triết.